六旗帜。30năm rồi。就来势汹汹，他穿的那个衣服我从来没有见过。这是越南的传统服饰吗？在越南歌坛，方美芝被誉为民谣奇才，民间旋律的天籁之音。她年纪轻轻，却拥有穿透人心的声音和对传统音乐深刻的理解，是越南年轻一代中少有的民族文化。被誉为最具跨文化传播影响力的越南电子民谣先锋。đem văn hóa Việt và âm nhạc Việt để khoe với mấy bạn quốc tế. Mình cảm thấy mình tham gia chương trình này rất là ý nghĩa. Con ơi, cây có cội mới nấy cành xanh ngon. Nước có nguồn mới biết biển rộng sông sâu. Con ơi, con người nguồn cõi từ đó. Có ông bà cha mẹ, rồi sau mới có mình. Trăng ơi, đừng đi mãi theo một người. Trăng ơi, ngồi đây uống ly rượu mời, nghiêng nghiêng say say đêm nay ta mời người tới chơi. Đêm ơi, còn thêm mấy đêm cuộc đời trăm năm, mộng thi sĩ chưa cạn lời. Sao em câu thơ khơi khơi, sao em vô tư nhận lời không ngập ngừng. Để chẳng đi theo bước em về cho mộng uyên ương ngang nghiêng đến thế. Mạn thuyền ta gồm ánh trăng vàng, người mang ánh trăng đâu đi. Ai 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 mua trăng tới bán trắng cho. Để chẳng đi theo bước em về cho mộng uyên ương ngang nghiêng đến thế. Mạn thuyền ta gom ánh trăng vàng, người mang ánh trăng đâu đi. Ai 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 mua trăng. Sao anh không về chơi thôn vị, nhìn nắng hàng câu nắng mãi lên. Vườn ai mướt quá xanh như ngọc, lá trông che ngang mặt chữ điên. Mà khách đường xa, khách đường xa, áo em trắng quá nhìn không ra. Ở đây sương khói mờ nhắn ai biết tình ai có đậm đà.是好高啊！ Rồi khán giả Việt Nam mình hô tên của mình thì Chợ cảm thấy tiếp được năng lượng rất là nhiều, làm cho mình 这么多粉丝啊！ wow.
哇Jesus ตกใจมากตอนเขาแดนซิ่งแล้วเขาคอนเซนเทรตว้าวว้าว 大家好，我是Phan Major. Dạ xin chào chú Đan Trường. Dạ con là Phương Mỹ Chi. Đại gia hào Trang lão sư, Su lão sư. Và xin chào tất cả quý vị khán giả đang xem ở Việt Nam cũng như là khắp châu Á. I want to say one thing because Su lão sư is a part of my childhood. 哦，你是他童年的一部分，要逼我离场了是吗？苏老师被扎一刀。我跟平安，你俩是同一个幼儿园的是吗 I watch 黄秋哥哥 many times when I'm eating. So that how big am I? So thank you. Today is my honor to meet you guys, Sang lão sư, Su lão sư and chú Đan Trường. Dạ, thật sự là con cảm thấy rất vui, rất vui. 刚看到那个丹长老师已经迫不及待，一直拿起话筒，有什么话想跟他说吗？ Các bạn có thấy Phương Mỹ Chi diễn hay không ạ? Dạ, Chi ơi, khi mà chú đang trường chờ xem con diễn đó, chú rất là lo lắng, không biết con sẽ làm như thế nào để mà tỏa sáng trước các thí sinh quốc tế ngày hôm nay. Nhưng mà khi mà con ra thì con biểu diễn, con làm các màu sắc của ca khúc dân gian đương đại, làm cho bài hát văn hóa dân tộc Việt Nam của chúng ta. Cảm ơn con đã là đại diện thí sinh Việt Nam tham gia chương trình này. Chúc mừng con nha! 我很享受你的表演，我觉得你的声音非常美，以及非常灵动，你所有的控制都非常的精准，包括音乐，我们可以听到传统的，然后在编曲的层面上面呢，它又非常的，我觉得是现在的年轻人是会收到讯号的那一种音乐风格，包括你刚刚整体的一个舞台的表演，还有这么漂亮的华服，对，还有很，就是很厉害，谢谢，谢谢老师. Cũng thắc mắc là một bài lãng mạn vậy tại sao lại có múa võ thì em cũng xin giải thích. Trong bài hát này thì em đã kết hợp yếu tố truyền thống và hiện đại. Ca khúc tên là Buông Trăng, in Chinese Mai Yue. Yeah. Cái bài hát này được lấy từ những ý thơ của thi sĩ, một thi sĩ rất nổi tiếng ở Việt Nam là Hàn Mạc Tử. Bài thơ Đây Thôn Vĩ Dạ. Và quê của ông thì ở Bình Định, cho nên là ở Bình Định thì là đất võ đúng không ạ? Và trong cái phần cuối của bài hát là em có thực hiện võ vô vi nam là một di sản văn hóa phi vật thể của Việt Nam. Em cũng mong muốn đem một cái tinh thần nó mạnh mẽ. 他就是想要趁这个舞台，把所有他想要家乡的文化，可以一次性的让大家可以看到。谢谢你。撇开语言的隔阂，他的声音基本上没有什么可以挑剔的，就除了甜美之外，还充满了潇洒和力度，非常难得。我唯一的就是最后，因为感觉起来这应该是一首跟月亮有关、蛮浪漫的歌，最后为什么要打人？不过刚你解释以后我就懂了。谢谢啊。对不起，我想补充一下，因为你现在是把传统的音乐跟现在的编曲做了一个结合，那我觉得我们都是第一次来越南，你可不可以就清唱几句，就是传统的音乐是什么样的？我们很想知道原汁原味的感觉，可以吗？ Giọng cổ thì chắc là con chưa nhớ ra, chắc là con Hò, con miền Nam ha chú ha. Dạ. Ai về miền đất phương Nam cho tôi nhắn gửi cho tôi nhắn gửi bao niềm nhớ thương. 他们很容易进鼻子里。哎呦，很穿透力。对于即将要对你发起抢麦挑战的歌手，有什么想对他们说的吗？
Chi nghĩ đây là một sân chơi để mình giao lưu và học hỏi văn hóa và âm nhạc dân tộc lẫn nhau. Cho nên là Chi mong là bạn sắp tới đối kháng với Chi cũng sẽ thật là hết mình như Chi đã hết mình vừa hồi nãy để cống hiến những màn trình diễn xuất sắc nhất đến với khán giả.